Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã đến với Patrick Official. Dành cho những ai lần đầu xem thì kênh mình sẽ chia sẻ những góc nhìn và chuyện bên lề về bất động sản. Mọi người có ai để ý là năm nay giá xăng dầu, đồ ăn thức uống leo thang rất là nhanh không? Và mức lạm phát này chỉ là mới bắt đầu. Trong những tháng tới còn sẽ tăng rất là nhiều. Nên trong tập hôm nay mình sẽ cùng ngồi lại với mọi người để nhìn nhận vấn đề và cùng nhau đưa ra giải pháp. Hiện tại Mỹ đang có mức lạm phát là 8,5%. Đây là một con số siêu lạm phát và mọi người có thể dễ dàng search trên mạng bằng tiếng Anh. Các trang báo nổi tiếng ở Mỹ cũng đang nói về vấn đề này rất là nhiều, như là CNBC, The New York Times và The Guardian. Và điều này đã ảnh hưởng tới Đức. Theo Bloomberg và CNBC, trong tháng 5 này, tỷ lệ lạm phát của Đức đã lên tới 7,9%, tỷ lệ cao nhất trong vòng nửa thế kỷ trở lại đây. Đây là một khủng hoảng kinh tế không chỉ ở Mỹ và Đức mà theo mình là toàn cầu. Ok, để mình giải thích cho mọi người tại sao tỷ lệ lạm phát của hai quốc gia này lại có thể ảnh hưởng tới Việt Nam mình. Như mọi người cũng đã biết thì Mỹ lớn mạnh như thế nào, và mọi người có biết vì sao đồng USD là đồng duy nhất mà không bị mất giá trong khi là tiền vẫn được in ra rất là nhiều không? Đó là bởi vì chúng ta sử dụng rất nhiều USD và kể cả chính phủ các quốc gia cũng dự trữ tiền của họ bằng USD và vàng chứ không phải là đồng tiền của quốc gia của họ. Và Đức cũng là một cường quốc top 7 thế giới, vậy mà vẫn bị lạm phát gì mọi người hãy nghĩ thử coi. Những cái quốc gia đang phát triển như mình có bị dính chưởng không? Họ còn dính chưởng nặng hơn hai thằng kia nữa. Mọi người tưởng tượng mọi người đang có 1 tỷ và sau một đêm không làm hết, cái tự nhiên mất 100 triệu xem. Nhưng không sao, mọi vấn đề đều có cách giải quyết của nó, và mình sẽ chỉ mọi người cách để bảo vệ tiền của mình và thậm chí kiếm tiền từ đó nữa. Vậy giải pháp là gì? Giải pháp là mọi người sẽ không giữ tiền mặt nữa mà sẽ park tiền mặt của mình dưới một dạng tài sản nhanh nhất có thể. Vậy thì có những loại tài sản nào? Đầu tiên là chứng khoán. Đây thì thôi mình không nói nữa, bởi vì mình cũng biết là mọi người sẽ biết thị trường hiện tại như thế nào. Việc lạm phát sẽ ảnh hưởng tới cái hiệu quả sản xuất cũng như là lợi nhuận của doanh nghiệp. Với những ai mà vẫn muốn thoát tiền của mình vào chứng khoán thì mình có tìm hiểu thêm là mọi người hãy cân nhắc những công ty mà hàng hóa của họ sẽ không bị quá ảnh hưởng bởi lạm phát. Bởi vì hàng hóa của họ là dưới dạng năng lượng, như là những mã xăng dầu, mỏ, sắt, thép. Vì lạm phát thì những hàng hóa này cũng sẽ tăng giá theo. Thứ hai là crypto. Thực sự thì bản thân mình cũng không am hiểu về crypto lắm, nhưng mà hồi đợt mình có biết là thị trường crypto cũng đang đi xuống khá giống là chứng khoán vậy. Thì bạn nào rành về thị trường này, am hiểu về thị trường này có thể comment cho mình và mọi người biết là đây có phải là một kênh tốt để mà mình thoát tiền chống lạm phát hay không. Thứ ba là bất động sản. Đây là kênh rất là phổ biến để chống lạm phát của các nước đã phát triển, và theo mình đây cũng là kênh ổn nhất để mà mọi người vừa bảo vệ tiền, vừa tích trữ và vừa sinh lời. Tuy nhiên thì kênh này cần vốn khá lớn và tính thanh khoản sẽ thấp hơn nhiều do giá trị bất động sản tăng cao, nên mọi người đặc biệt lưu ý là không được đòn bẩy trong thời điểm hiện tại, bởi vì lãi suất sẽ tăng để bù lạm phát. Nên nếu ai vừa vay mà tính thanh khoản vừa thấp thì chỉ có toan thôi. Và nên giữ bất động sản cho đến khi thị trường ổn định lại. Và đối với những khủng hoảng như Covid hay lạm phát thì bất động sản trung tâm sẽ là kênh bền vững nhất, bởi vì giá trị thật cao là nhu cầu ở nó cũng sẽ cao. Nhưng mà đối với những ai ít vốn hơn và có suy nghĩ là mua đất vùng ven thì mọi người cũng hãy cố mua đất thổ cư, và vị trí của nó thì nên càng gần những tiện ích như là trường học hay là chợ, bệnh viện càng tốt, bởi vì nó sẽ có tính giá trị ở thật cao đối với những người dân ở khu vực đó. Và cuối cùng là vàng. Đây là một kênh rất là tốt để tích trữ tài sản luôn, không cần vốn quá cao mà tính thanh khoản cũng nhanh hơn bất động sản, nhưng mà về sinh lời thì sẽ không bằng bất động sản như mọi người. Ok, mọi người nên bắt tay vào kiếm chỗ để thoát tiền của mình ngay nhé. Hiện tại Việt Nam mình đang ở mức lạm phát là 4,5%, và trong 1 đến 3 tháng tới có thể tăng tới 10%. Nếu ai đang cân nhắc là sẽ thoát tiền của mình vào bất động sản thì có thể liên hệ mình dưới phần mô tả để mình tư vấn thêm. Hiện tại thì họ hàng của mình hay là gia đình của mình cũng đã kiếm chỗ bắt tiền hết rồi.
Ok, và đó là một số nội dung mình muốn chia sẻ trong video này. Nếu mọi người thấy nội dung hữu ích thì hãy chia sẻ cho bạn bè và người thân. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và hãy ủng hộ mình bằng một like và một subscribe để video được lan tỏa tới nhiều người hơn nữa. Và ấn cái chuông để không bỏ lỡ những video sau này. Bye bye.